Chúng ta thường nhìn thế giới hoang dã qua một lăng kính tuyệt đẹp, những con sư tử hùng vĩ, những loài chim sặc sỡ, những chú hươu duyên dáng. Các bộ phim tài liệu khiến chúng ta kinh ngạc về nên một bức tranh thiên đường không bị ảnh hưởng bởi những vấn đề của con người. Nhưng đây chỉ là một phần của câu chuyện, một khung hình được chọn lựa cẩn thận. Đằng sau sự thanh bình là một thế giới đấu tranh không ngừng nghỉ. Thế giới hoang dã không phải lúc nào cũng yên bình, đó là một cuộc chiến sinh tồn hàng ngày. Những loài động vật mà chúng ta ngưỡng mộ là một phần của một hệ thống phức tạp, thường là tàn bạo. Cuộc sống của chúng được cai trị bởi những quy luật cổ xưa, sinh tồn, quyền lực và sự tiếp nối của loài. Những khoảnh khắc bình yên chỉ là những khoảng dung ngắn ngủi trong một cuộc chiến không ngừng. Thiên nhiên hoang sơ và chân thực, không quan tâm đến những ý niệm của con người về lòng tốt hay sự công bằng. Con sư tử trông hiền lành đó có thể trở thành một thợ săn tàn nhẫn trong tích tắc. Mọi yếu tố của thế giới này đều vừa đẹp đẽ, vừa tàn bạo, vừa sáng tạo, vừa hủy diệt. Hiểu được sự đối lập này là bước đầu tiên để thực sự hiểu thế giới hoang dã. Chúng ta phải nhìn xa hơn những hình ảnh trên bưu thiệp và chuẩn bị đối mặt với những sự thật khó khăn. Câu chuyện về động vật hoang dã không phải là một câu chuyện cổ tích mà là một bi kịch sử thi. Anh hùng và kẻ phản diện thay đổi vai trò, sự sống và cái chết, sự hy sinh và sinh tồn là những chủ đề không đổi. Bằng cách nhìn kỹ hơn, chúng ta thấy được sức mạnh và khả năng phục hồi của những loài động vật này. Chúng ta tìm hiểu về những lực lượng mạnh mẽ định hình sự tồn tại của chúng. Đây là câu chuyện chân thực, không bị tô vẽ của thế giới hoang dã. Nó phức tạp hơn và hấp dẫn hơn nhiều so với bất kỳ ảo ảnh nào. Để thực sự trân trọng thiên nhiên, chúng ta phải chấp nhận những thực tế khắc nghiệt của nó. Chỉ khi đó chúng ta mới có thể nhìn thấy vẻ đẹp thực sự của nó. Trong thế giới động vật, cuộc sống là một cuộc cạnh tranh không ngừng. Các loài động vật chiến đấu để giành thức ăn, nước uống và những nơi an toàn để nghỉ ngơi. Cuộc đấu tranh này thường là một cuộc chiến âm thầm, dài dẳng, không phải lúc nào cũng là một trận chiến kịch tính. Những đàn vật chạy đua để tìm cớ tươi, những đàn chim tìm kiếm qua mỏng trước khi chúng biến mất. Cuộc cạnh tranh hàng ngày này đảm bảo rằng chỉ những loài mạnh nhất và thích nghi tốt nhất mới sống sót. Những trận chiến khốc liệt nhất thường diễn ra trong cùng một loài. Những con đực chiến đấu để giành bạn tình, những con đầu đàn bảo vệ vị trí của mình. Động lực quyền lực định hình mọi nhóm trong một bầy sói, con đầu đàn dẫn dắt nhưng phải luôn bảo vệ cấp bậc của mình. Hệ thống cấp bậc giúp các nhóm hoạt động nhưng không bao giờ là vĩnh viễn. Những con vật non thách thức những con già, tìm kiếm vị trí của riêng mình trong thế giới. Một con gấu con dôi mẹ, mạo hiểm xung đột với những con trưởng thành đã có vị trí. Một con sư tử con bị cha mình đuổi đi, bắt đầu cuộc đấu tranh của riêng nó. Chu kỳ thách thức và thay thế này thúc đẩy sự tiến hóa và sinh tồn. Cuộc chiến sinh tồn ở khắp mọi nơi, định hình mọi khoảnh khắc trong thế giới hoang dã. Đó là một quá trình khắc nghiệt nhưng cần thiết. Chỉ những gen tốt nhất mới được truyền lại. Cuộc chiến vô hình này định nghĩa thế giới hoang dã. Nó là động cơ của sự sống. Mỗi ngày trong thế giới hoang dã, một vở kịch sinh tử diễn ra, câu chuyện muôn thuở về kẻ săn mồi và con mồi. Đối với kẻ săn mồi, cuộc săn là sự sống còn. Đối với con mồi, sự cảnh giác là cuộc sống. Tốc độ của báo săn, sự phối hợp của bầy sói, cuộc phục kích của cá sấu, mỗi cái đều là một màn trình diễn kỹ năng tiến hóa. Con mồi dựa vào sự ngụy trang, tốc độ và những chuyển động khó lường để thoát thân. Cuộc rượt đuổi là một cuộc thi ngoạn mục về thế lực và bản năng. Kết quả không bao giờ chắc chắn cho đến giây cuối cùng. Đối với một con vật, cuộc săn kết thúc bằng cái chết. Đối với con kia, nó có nghĩa là cuộc sống tiếp tục. Đây là thực tế khắc nghiệt của chuỗi thức ăn. Không có thiện hay ác, chỉ có sự sống còn. Sư tử không ác khi giết, ngựa vẫn không phải là nạn nhân đạo đức. Cả hai đều là một phần của chu trình tự nhiên giữ cho hệ sinh thái cân bằng. Bạo lực là cần thiết, không phải là vô cớ. Mỗi cuộc săn, mỗi cuộc thoát thân là một thử thách về kỹ năng, tốc độ và may mắn. Thế giới hoang dã là một sân khấu cho vở kịch hàng ngày này. Nó tàn bạo, nhưng nó cũng cần thiết. Chu trình săn bắt và bị săn bắt duy trì sự sống. Đây là bản chất thực sự của thế giới hoang dã. Đó là một thế giới mà sự sống còn là quy tắc duy nhất. Trong thế giới hoang dã, lãnh thổ là tất cả, một ranh giới vô hình được bảo vệ quyết liệt. Một lãnh thổ không chỉ là đất đai, đó là thức ăn, nước uống, nơi trú ẩn và tương lai của một gia đình. Các loài động vật đánh dấu ranh giới của chúng theo những cách độc đáo sói và họ dùng mùi hương, chim dùng tiếng hót. Những tín hiệu này cảnh báo những loài khác không gian này đã có chữ. Khi ranh giới bị vượt qua, xung đột nổ ra, đôi khi là một màn trình diễn, đôi khi là một trận chiến bạo lực. Con vật cư trú chiến đấu quyết liệt hơn, bảo vệ nhà và tương lai. Kích thước của một lãnh thổ phụ thuộc vào con vật và các nguồn tài nguyên sẵn có. Một con hổ có thể cần một vùng đất rộng lớn, một con chim chỉ cần một cái cây. Nhưng nguyên tắc là giống nhau, lãnh thổ có nghĩa là sự sống còn, bảo vệ nó là vấn đề sống còn. Cuộc đấu tranh giành không gian là không ngừng, định hình hành vi của động vật. Những ranh giới vô hình này tạo ra trật tự trong một thế giới hỗn loạn. Chúng cho phép các loài động vật nuôi con với ít rủi ro hơn. Cuộc chiến giành lãnh thổ là một lớp nữa của thực tế khắc nghiệt của thế giới hoang dã.
Đó là một không gian riêng tư trong một thế giới công cộng. Trận chiến giành lãnh thổ không bao giờ thực sự kết thúc. Thế giới hoang dã ẩn chứa một sự thật đen tối hơn, hiện tượng ăn thịt đồng loại, các loài động vật ăn thịt chính đồng loại của mình. Đó không phải là sự điên rồ hay cái ác, mà là một chiến lược sinh tồn. Khi thức ăn khan hiếm, một số loài động vật chuyển sang ăn thịt đồng loại để sống sót. Nòng nọc có thể ăn anh chị em của mình, côn trùng và cá cũng làm như vậy. Đó là một tính toán tàn nhẫn, nhưng nó làm tăng khả năng ít nhất một con sống sót. Ăn thịt đồng loại cũng có thể loại bỏ sự cạnh tranh. Những con sư tử đực có thể giết và ăn thịt những con non của đối thủ để đảm bảo dòng máu của mình. Đôi khi, cha mẹ ăn thịt con của mình nếu nguồn tài nguyên quá hạn chế. Một con chuột đồng mẹ có thể ăn một số con non để tiết kiệm năng lượng cho những con còn lại. Những hành động này có vẻ gây sốc, nhưng chúng là những chiến lược để tối đa hóa sự sống còn. Trong thế giới hoang dã, bản năng sinh tồn có thể vượt qua hầu hết mọi bản năng khác. Ăn thịt đồng loại không phải là hiếm, đó là một phản ứng đối với những điều kiện khắc nghiệt. Đó là một lời nhắc nhở rằng các quy tắc của tự nhiên rất khắc nghiệt. Sự sống còn đến trước tình cảm. Thế giới hoang dã được cai trị bởi sự cần thiết, không phải đạo đức. Hình ảnh những con vật cha mẹ yêu thương rất mạnh mẽ, nhưng thực tế khắc nghiệt hơn. Cha mẹ động vật thường đưa ra những lựa chọn khó khăn, được thúc đẩy bởi sự sống còn, không phải cảm xúc. Ở nhiều loài chim, những con non khỏe nhất được cho ăn trước, những con yếu nhất có thể chết đói. Chiến lược này được gọi là giam lửa, đảm bảo ít nhất một số con non sống sót. Cố gắng nuôi tất cả như nhau có thể có nghĩa là không con nào sống sót. Hy sinh những con yếu nhất là một cách để tối đa hóa thành công trong một thế giới tài nguyên hạn chế. Đôi khi sự hy sinh trực tiếp hơn, một con thỏ mẹ có thể bỏ rơi con của mình nếu nguy hiểm gần kề, chọn sự sống còn của chính mình để sinh sản lại. Những lựa chọn này có vẻ tàn nhẫn, nhưng chúng thực dụng. Sự sống còn của cha mẹ có thể có nghĩa là những con non trong tương lai. Mỗi ngày, những lựa chọn không thể xảy ra được đưa ra trong thế giới hoang dã. Quy tắc duy nhất là sự sống còn. Sự chăm sóc của cha mẹ là có thật, nhưng sự hy sinh cũng vậy. Thế giới hoang dã không uy mì, đó là một thế giới của những quyết định khó khăn. Sự sống còn luôn được đặt lên hàng đầu. Những hành vi hoang dã có vẻ tàn nhẫn, nhưng thực ra chúng được hình thành qua quá trình tiến hóa, chứ không phải do ác ý đâu nha các bạn. Mỗi hành động, như giết con non, ăn thịt đồng loại, hay tranh giành lãnh thổ, đều nhằm mục đích sinh tồn và duy trì nòi giống đó. Bản năng này được lập trình sẵn, truyền từ đời này sang đời khác. Một con nhện giăng tơ, một con chim làm to, hay một kẻ săn mối rình rập con mồi. Tất cả đều không cần ai dạy mà chúng vẫn làm được đó. Kẻ mạnh nhất sẽ sống sót, ở đây có nghĩa là loài nào thích nghi tốt nhất thì sẽ tồn tại, chứ không chỉ là loài mạnh nhất đâu. Một con sư tử giết con non của đối thủ, hoặc một con chim bỏ rơi con non yếu ớt, là để tối đa hóa khả năng sinh sản của chúng đó. Đây không phải là những lựa chọn có ý thức dựa trên đạo đức, mà là những mệnh lệnh sinh học thôi. Các loài động vật hành động theo chương trình di truyền của mình. Đói thì đi săn, gặp đối thủ thì hung hăng, gặp nguy hiểm thì chạy trốn hoặc chiến đấu. Đơn giản vậy thôi. Hiểu được khoa học này sẽ giúp chúng ta thấy được logic đằng sau những hành vi hoang dã đó. Những hành vi này là chiến lược, chứ không phải hành động tàn ác đâu nha. Thế giới hoang dã là một thế giới của sự thích nghi và bản năng. Sự sống còn chính là động lực đằng sau mọi hành động của chúng. Sau khi chứng kiến sự khắc nghiệt của thế giới hoang dã, chúng ta có thể muốn đánh giá động vật bằng đạo đức của con người. Nhưng ý thức về công lý, lòng trắc ẩn và sự đồng cảm của chúng ta là độc nhất đối với chúng ta. Các loài động vật hoạt động theo bản năng, không phải đạo đức. Một con sư tử giết một con non, hoặc một con nhện ăn thịt ban tình không phải là ác, đó là sự sống còn. Đạo đức con người được định hình bởi văn hóa, xã hội và tư duy trừu tượng. Các loài động vật tuân theo chương trình đã giữ cho loài của chúng sống sót. Chiều cảm xúc của chúng ta lên chúng, nhân cách hóa, dẫn đến sự hiểu lầm. Thay vì phán xét, chúng ta nên tìm cách hiểu. Thế giới hoang dã có những quy tắc và logic riêng, không có thiện hay ác, chỉ có sự sống và cuộc đấu tranh để tiếp tục nó. Thiên nhiên không tàn nhẫn, nó thờ ơ. Vai trò của chúng ta là quan sát và học hỏi, không phải phán xét. Thế giới hoang dã là một thế giới tách biệt với đạo đức con người. Thế giới hoang dã dạy chúng ta sự khiêm tốn và tôn trọng. Thiên nhiên không phải là một khu vườn yên bình, mà là một đấu trường năng động, thường là tàn bạo. Những quy tắc bất thành văn của nó ưu tiên sự sống còn trên hết. Hiểu được điều này giúp chúng ta vượt ra ngoài những cái nhìn lãng mạn hóa. Mọi hành động khắc nghiệt đều đóng một vai trò trong việc duy trì sự cân bằng. Kẻ săn mới kiểm soát quần thể, sự cạnh tranh đảm bảo gen mạnh. Là con người, hành động của chúng ta tác động đến mạng lưới tinh tế này. Bảo vệ thiên nhiên có nghĩa là tôn trọng ranh giới và quá trình của nó.
Thế giới hoang dã không cần sự phán xét của chúng ta, nhưng nó cần sự bảo vệ của chúng ta. Bằng cách nhìn thấy những thực tế của nó, chúng ta học được về vị trí của chính mình trong thế giới. Chúng ta là một phần của mạng lưới này, không tách rời khỏi nó. Hãy chiêm ngưỡng với sự kinh ngạc, học hỏi với sự khiêm tốn và hành động với sự tôn trọng. Vẻ đẹp của thế giới hoang dã nằm ở khả năng phục hồi và sức mạnh hoang sơ của nó.